Xin chào cả nhà, hôm nay mình sẽ học một mẫu túi gấu cute có đường kính là 14 cm nha. Đây, mẫu này chúng ta có cái phần gáy túi và có dây kéo khóa là rất là xinh xắn nè. Đó, mình mở dây kéo ra thì bên trong đựng được cũng khá là nhiều đồ linh tinh xinh đó, rất là cưng này các bạn. Rồi, thì để hoàn thiện cái mẫu túi gấu này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những nguyên liệu như sau. Rồi, về cái len chủ đạo chúng ta móc đó là len nhung đũa sợi 6mm. Thì màu túi gấu các bạn chuẩn bị màu tự do nha. Mình có thể có tham khảo nhiều màu túi ở phần video vào đầu. Chúng ta sẽ có rất nhiều màu sắc về cái phần túi. Còn về phần dây và phần mặt trang trí thì về phần dây và mặt trang trí mình sẽ chuẩn bị là miêu cotton 125g sợi 2.5mm. Đó, thì phần dây nó sẽ trùng với phần của màu túi. Còn phần tai và mũi gấu thì các bạn cứ chuẩn bị màu trắng và đen nha. Rồi, kim móc len nhung đũa mình sẽ móc kim 6mm và len chập sợi móc phần quai là 3.5. Còn len móc mũi móc mắt thì mình sẽ móc kim 4/0 là tương ứng với kim 2.5mm. Một bộ mắt dán các bạn có thể chuẩn bị mắt dán hoặc là mắt chốt đều được 14mm. Một cái kim khâu len size lớn và một cái dây kéo đường kính, một dây kéo có chiều dài là 18 cm. Đó, thì các bạn chuẩn bị cho mình những nguyên liệu như vậy để chúng ta chuẩn bị học móc cái bộ mẫu túi gấu nha. Rồi, các bạn cùng vào phần bài học với mình thôi nào. Rồi, mình học phần thân túi trước nha. Sử dụng kim 6mm và len nhung đũa. Chúng ta bắt đầu tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Rồi, móc lên một mũi móc xích. Móc vào trong vòng tròn ma thuật này cho mình là 8 mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi, đối với len này các bạn cứ móc bình tĩnh thôi, không có quá chặt tay. Rồi siết cái sợi len ngắn cho cái lỗ của cái vòng tròn ma thuật này chặt lại. Và mình móc một mũi trượt ngay đỉnh đầu của mũi đơn này nha. Rồi xong hàng thứ nhất, lên hàng thứ hai móc lên cho mình một mũi móc xích. Chân đầu tiên chúng ta móc một mũi đơn, nẹp cái sợi len thừa này vào trong mũi móc luôn. Rồi móc tiếp một mũi đơn vào cái chân đó luôn, là chúng ta có 2 mũi đơn vào cùng một chân móc. Lưu ý ở hàng thứ hai này chúng ta móc lỏng tay, ví dụ mũi móc đang chặt như thế này ha, thì mình móc sẽ nở cái mũi móc ra như thế này để cho cái vòng tròn này nó sẽ xòe tròn ra, nó không có bị dúm lại như thế này. Cho nên là hàng thứ hai các bạn lưu ý là móc lỏng cái đường bước ra. Lỏng cái đường bước là các cái sợi này nó lỏng này, nó không có quá chặt lên kim, gọi là lỏng cái đường bước này. Đó, lỏng cái đường bước là mũi đơn này này nó hở so với cái kim của mình này, gọi là lỏng cái đường bước ha. Rồi móc tiếp một mũi đơn nữa vào trong chân móc, thì chúng ta sẽ có 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Các bạn cứ móc như vậy cho đến hết hàng nha. Đó, đó các bạn kéo cao lên chút xíu rồi các bạn móc vào. Lưu ý là ở hàng thứ hai là nó sẽ như vậy, chứ nó không có quá chặt thì nó sẽ bị mo cái túi của mình lại. Đó là lưu ý đối với cái phần móc của túi này. Mình hướng dẫn từng hàng, mỗi hàng nó có mỗi công thức khác nhau và mỗi cái cách lưu ý khác nhau. Các bạn lưu ý để chúng ta móc cho cái túi nó không bị mo nha. Đó, móc tới đâu là các bạn thấy nó xòe tròn ra thì nó mới đúng cái túi nha, nó không quá bị mo lại. Đó, các bạn thấy nó có cái độ tròn rồi ha.
Đây, 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi, móc một mũi đơn ngay đỉnh đầu. Một mũi trượt ngay đỉnh đầu của mũi đơn này các bạn. Rồi, trượt lên qua nha. Đó, hàng thứ hai móc xong, lấy cái tay mình miết cho nó thành một vòng tròn ra như thế này. Nó không có bị mo lại thì các bạn mới móc tiếp tới hàng thứ ba được nha. Còn nó bị như thế này là các bạn đã móc sai. Thì chúng ta sẽ chỉnh cho nó thẳng ra. Rồi lên hàng thứ ba. Móc lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên móc một đơn. Rồi, chân thứ hai, 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Chân thứ ba, 1 mũi đơn. Chân thứ tư, 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi, chúng ta sẽ lặp lại công thức như vậy cho đến hết hàng 1x 1v cho đến chân cuối cùng nha. Rồi, mình đã móc đến chân cuối cùng, chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn này. Cứ xong mỗi hàng là nó bị mo thì chúng ta sẽ kéo thẳng ra như thế này. Đó, lưu ý từng hàng như vậy ha. Rồi, thẳng ra, tiếp tục móc lên hàng tiếp theo nữa. Lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên móc một mũi đơn. Chân thứ hai móc một mũi đơn. Chân thứ ba móc 2 mũi đơn vào chung một chân móc. Rồi, các bạn sẽ lặp lại công thức là 2x 1v, cứ như vậy lặp lại cho đến hết hàng nha. 1x nè. 1x tiếp theo. Rồi, đây, chúng ta móc vào đây 1v nha. Rồi, lặp lại cũng vậy cho đến hết hàng 2x 1v, 2x 1v. Rồi, mình đã móc đến chân cuối, chúng ta trượt mũi vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn này nha. Rồi, xong ở hàng này nó sẽ có cái độ mo tiếp nè các bạn. Nè, mo nè. Chỉnh ra tiếp nè. Nắn chỉnh làm sao cho nó vừa tròn mà vừa phẳng. Cứ mỗi hàng là chúng ta sẽ nắn chỉnh một lần đó. Để xuống mà nó phẳng như thế này thì chúng ta mới bắt đầu móc tiếp theo. Mà nó mo thì mình phải chỉnh nữa. Cứ như vậy ha. Tiếp tục lên hàng tiếp theo. Chúng ta móc lên một mũi móc xích. Chân đầu tiên này chúng ta móc một mũi đơn. Chân thứ hai móc một mũi đơn. Và ở chân thứ hai này chúng ta sẽ tạo một mũi tăng ở đây. Rồi, một đơn, một tăng. Ở hàng thứ 1, 2, 3, 4, hàng thứ 5 này thì chúng ta sẽ móc theo công thức là 3x 1v. Nhưng mà mình sẽ móc tán mũi để cho cái vòng tròn này nó xòe tròn ra. Cho nên là chúng ta sẽ bắt đầu, cụm này là chúng ta không có tính vào trong cái công thức 3x 1v này. Bắt đầu chúng ta sẽ tính từ cụm này trở đi nè. 1 2 3. Ở đây 3x. Rồi, chân thứ tư chúng ta móc một mũi v. Rồi, đó, chúng ta sẽ có 3x 1v lặp lại như vậy. 1x 2x 3x. Rồi, một mũi v chỗ đây nha. 1v. Đây, rồi. Các bạn sẽ móc còn lại hai chân cuối trừ lại, mình sẽ hướng dẫn cái cách tản mũi cho hai chân cuối nha. Đó, 3x 1v tới đến hai chân cuối này trừ lại. Đây mình đã móc đến cụm gần cuối thì còn là hai chân cuối. Chúng ta sẽ móc vào đây 2 mũi đơn. 1 đơn. 2 đơn. Rồi, móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu này. Chúng ta trượt lên qua nè. Rồi, tới đây. Chỉnh lại một lần nữa nè các bạn. Chỉnh cho thật là nở ra và không có bị giấm nha. Đó, nếu các bạn mà không muốn lót canvas thì chúng ta phải dùng công thức là chỉnh cho nó bằng như thế này. Đó, chỉnh nó bằng ra như thế này thì các bạn mới móc thành công nha. Còn mà để nó giấm nó mò lên như thế này là các bạn chưa móc thành công. Rồi, bằng ra như thế này, bắt đầu chúng ta sẽ móc tiếp tới phần gáy túi. Móc lên một mũi móc xích. Ở đây chúng ta sẽ móc mũi BLO, tức là móc nửa mép phía bên ngoài thôi. Đây, đó, một mép lên phía bên ngoài này thôi các bạn. Rồi, ở đây thì móc chặt tay nha. Đối với cái đường BLO viền này chúng ta móc siết chặt tay lên. Đó, chặt thật chặt để cho cái BLO này nó đứng mũi lên nè các bạn. Cứ mỗi chân móc chúng ta móc một mũi đơn.
nửa mét cho đến hết hàng ha. Rồi cứ như vậy các bạn móc đều cho đến chân cuối luôn nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng nè, các bạn móc một mũi trượt vào đây là chúng ta đã xong một miếng. Thì các bạn sẽ cắt cho mình cái sợi dây dài đây, đây cắt cho mình cái sợi một miếng là chúng ta sẽ cắt chừa cái sợi dây dài cho mình là 80 cm. Rồi còn một miếng nữa là các bạn sẽ cắt ngắn tới đây và giấu lên vô trong cái sợi này luôn. Đó là chúng ta sẽ có hai miếng ô vuông, hai miếng tròn để chúng ta ráp lại nha. Đó, sau khi các bạn móc miếng còn lại thì chúng ta sẽ giấu cái sợi len mình cắt vào đây. Đây, còn cái miếng mình vừa móc á, thì mình sẽ cắt sợi dây chừa dài 80 cm để chúng ta khâu ráp hai miếng lại với nhau. Và hai miếng này chúng ta móc cùng kích thước với nhau ha. Các bạn để ý nè, các bạn phải canh chỉnh làm sao cho nó mo tròn đều như thế này, nó không có bị lên mà nó bè ra. Còn nếu các bạn móc mà nó bị lên thì chúng ta sẽ sử dụng canvas để mình lót ha. Rồi hai miếng tròn bằng nhau, rồi chúng ta sẽ thực hiện cách khâu ráp ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc phần tay. Rồi móc phần tay, các bạn sẽ tạo cho mình một nút thắt ở đây, siết chặt, rồi móc lên 2 mũi móc xích, 1 xích, 2 xích, rồi ngoắt sợi len, móc 6 mũi kép và đâm kim vào cái chân móc xích thứ nhất đây, móc vào đây 6 mũi kép nha, 1 kép, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi xong 6 mũi kép, các bạn móc cho đây một mũi móc xích, rồi móc một mũi trượt vào ngay cái chỗ mũi đơn đầu tiên đó, trượt. Rồi cái tay nó sẽ có cái độ cum như thế này. Rồi các bạn cắt lên cho mình có chiều dài là khoảng 30 cm nha. Rồi các bạn sẽ móc cùng chung công thức tương tự như vậy. Chúng ta có hai cặp tay đó, cắt sợi dây chừa để mình khâu ha. Đó, cái sợi dây cắt chừa dài 30 cm bằng nhau để chúng ta sẽ khâu ráp vào trong phần túi như thế này các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện móc tới phần mũi lớn, mũi nhỏ và cái tròng của cái tay ha. Mình học móc phần mũi đen trước nha. Đây, các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, móc lên một mũi móc xích và móc vào trong vòng tròn này 8 mũi đơn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rồi xong 8 mũi đơn, siết chặt cái sợi len ngắn này lại nè và móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn này, kéo lên qua. Rồi ở đây các bạn sẽ cắt cho mình sợi len có chiều dài cỡ tầm 16 cm nha. Đây, dài cỡ 16 cm. Đẩy sợi len ra và kéo cái sợi len xuống ngay cái trong móc mình vừa móc một mũi trượt đó để nó tạo một cái đường tròn khép kín cho cái mũi nó không có bị hở. Rồi như vậy các bạn ha. Rồi chúng ta bắt đầu móc tới cái tròng của cái tay. Các bạn tạo cho mình một nút thắt, siết chặt, móc lên 4 mũi móc xích, 1, 2, 3, 4. Rồi ngoắt sợi len, móc vào cái chân móc xích đầu tiên này, móc cho mình vào cái mũi móc xích đầu tiên đó 9 mũi kép. Đây, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9. Xong 9 mũi móc kép các bạn sẽ móc 1 2 3 xích. Xong 3 mũi móc xích, móc một mũi trượt vào ngay cái vòng tròn này luôn ha. Đây, siết chặt lại để cho cái lỗ này nó nhỏ lại nè các bạn. Xong rồi thì chúng ta cắt lên ngắn thôi, không cần cắt quá dài. Rồi đối với cái phần tay này thì các bạn sẽ móc cho mình 2 tay nha. Rồi kéo cái sợi len nó xuống phía dưới đây, để cho cái lỗ này nó nhỏ lại. Các bạn sẽ móc cho mình tổng là 2 cái tay như thế này nha. Rồi còn đối với cái mũi ở giữa này, đây cái mũi ở giữa màu trắng này thì các bạn sẽ móc cái chát tương tự giống như một vòng tròn của một cái phần túi đó. Đây thì mình sẽ ghi công thức trên màn hình để các bạn móc theo nha. Nhưng mình sẽ móc bằng len miêu cô tông và kim móc. Rồi mình đang móc là đầu 4/0 tương ứng với kim 2.5mm. Đây thì các bạn cũng tạo một vòng tròn ma thuật, móc lên một mũi móc xích, rồi móc vào trong vòng tròn này 8 mũi đơn, tương tự y chang như cái phần công thức của bên thân túi vậy nha. Đó, mình ghi công thức trên màn hình để các bạn móc theo, chỉ có đổi sợi len và đổi kim móc thôi, còn công thức y chang tương tự. Và xong rồi chúng ta cắt lên, đẩy sợi len nó xuống phía dưới là chúng ta sẽ bắt đầu khâu trang trí thôi. Đó, y chang công thức. Rồi các bạn cứ vậy móc nha, nhớ là hàng cuối cùng chúng ta sẽ móc tản mũi để cho cái vòng tròn này nó thật là tròn nha. Tới cái phần ráp này mình sẽ sử dụng cái dây kéo HKK 18cm màu trắng như thế này. Thì đây là cái phần mà mình chừa cái dây dài ra, còn đây là cái miếng mà mình đã ráp rồi thì miếng này mình để riêng. Tới cái phần này là phần dây, cặp cái đầu này vào. Đây, mọi người sẽ cặp cái đầu này vào và mọi người đếm nè, từ chỗ đây đếm đi nè, một mũi, hai chân móc này, một chân móc 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Tới đây là chân móc thứ 13 này. Cái là mình cặp phần này vào. Lưu ý chừa dư ra mở bên một chút xíu nha. Bên này mình chừa dư ra một chút và bên này mình cũng chừa dư ra một chút. Thì tới cái mũi thứ 13 này thì mình bắt đầu là mình khâu vô 13, 14 mình dịch ra một chút xíu. Từ phía dưới này mọi người mới cặp vô đây. Đi từ dưới lên nè. Mình sẽ sử dụng kim và chỉ mây tây bình thường. Thì mình để cho cái phần dây kéo này sát với phần mép này luôn. Xong rồi á, mình sẽ đâm lên. Lưu ý này, đâm lên là đâm vô chân, mà đâm qua là đâm qua mũi. Thì từ trên đây mình sẽ đâm qua cái phần mũi móc này, đâm qua phần mũi móc. Và lưu ý á, là cái phần dây kéo nó sẽ chạm sát với cái mép này, chứ không có được lục như vậy là mình kéo không được, mà lòi ra nhiều quá sẽ xấu. Vừa chạm tới cái mép dây kéo thôi. Đó, mình kéo xuống vậy là nó sẽ lúc xuống. Xong mình đi lên, nhích ra một chút xíu thôi, còn cỡ 2mm vậy đó. Cái mình đi lên tiếp là nó đi vô cái chân móc. Xong mình đi qua là đi qua cái mũi móc. Đó, mình sẽ để cho cái dây kéo nó cong tự nhiên, theo đúng cái đường viền này nè, chứ không là cái dây kéo nó sẽ nhăn mà nó không có thẳng là sẽ khó kéo lắm. Xong mình đi lên, mình cũng đâm ra một chút xíu thôi, là đi lên để chỗ này là chân móc nè. Xong mình đi qua là đi qua mũi móc. Lúc mình khâu thì mình khâu chùm xuống phía dưới này luôn cho nó chắc, nhưng mà cái phần chừa miệng thì mình chừa ra một phần thôi, chứ mình không có chừa xuống tới sát. Rồi tới cái nút cuối này mình khâu qua 2 lượt cho nó chắc chắn hơn. Sau đó rồi mình giấu mối phía dưới này đi, Mà lượt 2 lượt như thế này là mình có thể cắt. Rồi như thế này là mình đã khâu xong 1 mét, tiếp tục khâu 1 mét nữa thì mình sẽ kéo cái phần dây kéo này ra, và quay ngược lại nha.
mình quay ngược lại. Và phần mới nối ngay tại đây thì mình áp vô phần chỗ đây, áp vào phần mới nối ngay tại đây, ngay tại mối nối xuống ngay chỗ đây. Rồi bắt đầu mình cũng bắt đầu mình sẽ tiếp tục mình khâu. Thì từ dưới mình cũng sẽ đâm lên, là lưu ý để cho cái phần mép dây kéo này nó sát với cái phần này, không có nên chiều nó dài ra quá nó sẽ không có đẹp. Đó, thì mình cũng khâu giống cái kia thôi, tương tự, không có khác gì hết. Nhưng mà lưu ý là cái phần này nó là một nửa của cái miếng này, thì mình cũng phải cong cho nó đều, nó không có được nhăn nha, không có được đùng lại, nó cho nó nhăn như nào để cho nó thẳng theo cái chiều tự nhiên của dây kéo. Lưu ý khâu là khâu bên trong cái sợi len này, không có đâm vô dính cái sợi len này nhé, nó sẽ khó cho việc mình kéo dây kéo. Nhớ tới cuối là phải đi lên khâu lược lại 2 bận cho nó chắc hơn. Sau đó rồi mình mới giấu cái mối này đi. Như vậy là mình đã xong cái phần miệng, mình sẽ kéo nó lại. Đó, nó sẽ liền mạch như thế này. Nó sẽ liền mạch như thế này. Và lưu ý là mình phải khâu cái này xong mình mới bắt đầu khâu ráp cái túi. Thì như vậy nó sẽ dễ dàng hơn. Tiếp tục tới phần khâu ráp túi. Mình sử dụng kim khâu len 7cm này, kim loại này. Rồi, ngay tại cái vị trí này mình sẽ khâu lại, cho nên mình phải kéo cái phần dây kéo này nhích lên một chút xíu. Xong bắt đầu mình canh ngang qua, mũi móc ngang qua như thế này. Mình đâm qua cả 2 mép luôn, như thế này. Đây, rồi mình sẽ kéo qua. Đây, đi qua. Bên này thêm một lượt nữa là 2 lượt, cho nó chắc chắn cái phần này. Rồi, sau đó rồi á, thì mình sẽ khâu lần lượt qua cả hai cái mép này luôn. Đây, khâu qua 2 mép như này. Khâu từng tự như vậy cho đến hết cái túi. Khâu qua 2 mép luôn, như này. Cái vai gì vậy chưa? Khâu qua 2 mép như này từng tự này. Nhớ lưu ý là phải đi qua cả 2 mép của cái mũi móc luôn nha. Đi qua bên này với bên này luôn. Lưu ý là không kéo chặt quá, nhưng cũng không có lâu lỏng quá. Khâu lỏng quá là cái phần túi của mình nó không có được thẳng. Còn mà chặt quá thì nó sẽ bị siết và cái túi nó sẽ bị mót. Cho nên mình khâu vừa đủ. Mình kéo tới nó vừa đủ như thế này là được. Rồi như này mình khâu hết, mình sẽ đếm cái số mũi móc mà còn chừa lại phần miệng này là khoảng 13 đến 14 mũi, là 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 mũi. Đó, mình chừa còn đúng 13 mũi là mình khâu hai cái này lại với nhau này. Khâu lại 2 lượt, 1 lượt, 2 lượt. Rồi sau đó cái phần thừa này mình sẽ đi giấu theo cái đường chân của cái mũi móc này. Đi giấu theo cái đường chân này. Rồi, này mình cắt đi.
Rồi, như này là mình sẽ xong cái phần túi rồi đó. Bây giờ cái phần tay nó sẽ nằm ở cố định ở hai bên này. Khoảng cách giữa hai tay là khoảng cỡ 8 mũi móc, 8 đến 9 mũi móc. Thì các bạn canh ở giữa đây nè, cái canh ở giữa các bạn đếm ra nha. Từ giữa này đếm ra 1, 2, 3, 4. Thì tay nằm ngay đây. Nhưng mà mình sẽ khâu vào trong cái chân mũi móc này, ngay chỗ đây, chứ không có khâu vô cái mép này nha, khâu vô cái chân này. Đây, các bạn định hình này nó nằm chỗ này. Xong rồi một cái nữa nó sẽ nằm chỗ này. Đó, nó sẽ như thế này. Thì các bạn đếm qua chỗ này để 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nằm ngay chỗ đây. Đó. Bây giờ trước mắt là mình sẽ khâu vô chỗ này. Khâu lượt một vòng đi qua đây. Đi vô đây. Xong đi lại vị trí đó. Sau đó đâm vô giữa cái lỗ này. Lỗ này. Xong đâm vào cái chân kế tiếp đây. Kế bên. Xong rồi đi vô cái chỗ chân móc này. Rồi đi vào kế bên. Đi vào chân kế bên. Xong rồi mình lại đâm lại vị trí này một lần nữa. Rồi đi qua. Rồi sau đó mình sẽ luồn cái len nó đi vòng vào trong cái tay này. Đi vòng lại trong cái tay này để giấu mối. Rồi okay. Tương tự cho tay tiếp theo. Mình sẽ đếm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tới ngay chỗ đây. Ngay chỗ đây. Đó, mình sẽ định hình ở ngay chỗ đây. Thì mình sẽ nhích qua phía bên này 3 chân móc. Tới chân thứ 3 là mình sẽ khâu vào. Đây, như thế này mình sẽ khâu tương tự giống cái kia thôi. Thọt vô giữa. Vô chân kế bên. Vô chân cuối cùng. Vô chân kế bên. Lượt chỗ này 2 vòng. Rồi đâm vào trong này, giấu mối. Rồi như này là xong cái phần tay rồi. Bây giờ tiếp tục tới cái phần mũi. Cái mũi của nó sẽ có cái phần màu đen. Cái phần màu đen này và phần màu trắng. Thì mình bắt đầu mình sẽ móc cái phần miếng móc như thế này. Thì đây là phần mối nối. Còn cái đây là cái phần màu đen mình có chừa ra một đoạn như thế này. Mình cắt đi cái phần chỉ thừa này đi. Rồi sau đó cái phần dây này nó sẽ hướng xuống. Và phần này sẽ lên. Thì mình sẽ dán nó đúng ngay vị trí này. Cách ra một hàng móc. Cách ra một hàng móc cái mình dán vào đây là ngay tại mối nối. Rồi bắt đầu mình dùng keo. Mình dùng keo nến nha. Sau đó mình dán ngay tại cái mối nối này nè. Cách xuống một hàng móc. Cách ra một hàng. Dán xuống, cái dây nằm thẳng xuống ở giữa đây. Rồi, như này là xong. Đây là ngay ở mối nối này. Rồi bắt đầu cái phần chỉ thừa này mình sẽ sử dụng kim khâu len để mình khâu. Các bạn sẽ đâm xuống ngay tại cái vị trí chân cái mũi móc chỗ đây. Đây, đâm xuống đây. Đi thẳng xuống. Xong rồi mình sẽ đi lên đúng ngay vị trí này. Qua phía bên này. Đi lên. Cách ra một hàng, 2 hàng. Đi lên. Rồi, sau đó cái mình đi qua cái phần sợi len màu đen này. Sau đó bạn đếm này 1, 2, 3, 4, 5 đâm vào chân thứ 6. Đó, như thế này là nó sẽ xong. Rồi phía sau này mình sẽ khâu. Giấu cái mối này lại cho nó chắc chắn hơn. Cái phần tay sau khi mình móc xong như thế này mình cũng cắt ngắn đi luôn. Sau khi mà cắt ngắn cái phần này rồi thì mình sẽ dán keo cái phần mặt sau đây. Dùng keo nến. Dán hết cái phần mặt sau này. Dán vào trong cái lõm giữa này. Rồi, tiếp tục cái tiếp theo cũng làm tương tự. Rồi, mình sẽ dán vào này. Rồi,
Sau khi dán xong hai cái tay thì mình sẽ dán tới cái phần mũi này. Cái phần mũi này. Phần mũi này lưu ý là mình sẽ dán từ cái vị trí của cái chân hàng móc này đi xuống nha. Chân hàng móc này canh vào đúng ở giữa ngay chỗ này. Đó, như thế này. Canh đúng vị trí này. Mọi người nó nắn chỉnh cho nó đúng vị trí nha. Tiếp tục mình sẽ sử dụng hai cái mác này là mác 14mm nha, mác dán 14mm. Mình sẽ gắn ở hai vị trí này, hai vị trí chỗ này. Chỗ này và chỗ này. Lưu ý là nâm nó lên như thế này thì dán nó sẽ dễ hơn nhé. Rồi, vào đây. Rồi, như vậy là mình xong cái phần trang trí. Tiếp tục tới phần dây. Ngay tại cái vị trí chỗ cái mối nối chỗ này. Bây giờ mình sẽ sử dụng kim 3,5 và mình sử dụng cái len 125 màu xanh cùng màu với nó là mã 81. Sau đó mình phải đâm vào vị trí như thế này này, mình kẹp phần sợi len vào. Bắt đầu mình móc. Mình móc theo đúng cái chiều dài mà mình mong muốn nha. Rồi, khi mình móc tới một cái chiều dài đủ cái chiều dài của mình mong muốn rồi đó, cho bé đeo vừa đủ tới cái chiều dài của mình mong muốn rồi. Đủ chiều dài của mình mong muốn rồi thì mình sẽ để ý tới cái vị trí này. Mình sẽ gióng cho cái sợi dây nó thẳng, nó không có bị xoắn nha. Gióng cho cái dây nó thẳng vào, nó không có bị xoắn nè. Kéo cho nó thẳng. Sau đó rồi mình mới canh tới vị trí phía bên này, đối xứng phía bên này này. Mình sẽ móc vào đây. Đâm vào vị trí này. Như thế này. Đây. Rồi mình móc một mũi giờ qua là kết thúc. Mình cắt sợi thừa này. Rồi lưu ý là mình sẽ luồn cái phần này đi vô trong cái chỗ này. Mình sẽ sử dụng cái kim khâu len này. Rồi, đi vào đây. Rồi bắt đầu mình sẽ luồn cái phần chỉ thừa này. Mình chiều dài một xíu cho dễ giấu mối nha. Mình sẽ khâu cái phần này xuống dưới này. Sau đó cắt cái phần thừa này đi. Rồi, cái phần thừa này mình cũng sẽ cắt đi. Cũng sẽ giấu và cắt đi. Đây. Rồi, mình cắt phần này đi. Rồi. Thì như vậy mình sẽ xong đi một cái chiếc túi như thế này. Nó sẽ tròn trịa như thế này. Rồi, mình đã hoàn thiện xong cái túi mini gấu phiên bản cute rất là dễ thương. Rồi các bạn móc có đoạn nào không hiểu thì cứ để lại phần bình luận, thì sẽ cố gắng trả lời phần bình luận sớm nhất cho các bạn nha. Rồi bye bye các bạn. Chúc các bạn móc thành công. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you, bye bye.